Mình phun thuốc để diệt bọ trĩ thì mình phun cho tới luôn. Mình phun một lần mà mình ngưng thì con bọ trĩ rất dễ bị kháng thuốc. Xin chào mọi người, hôm nay mình chia sẻ mọi người cách phòng và trị con bọ trĩ cũng như cách phòng và trị tất cả các loại côn trùng hút chích trên cây trồng. Trong những video trước thì mình cũng đã nói cho mọi người biết cái tầm quan trọng của bộ lá. Nhiệm vụ của bộ lá là quang hợp dinh dưỡng, trao đổi chất, vận chuyển chất về nuôi những cái bộ phận còn lại, trong đó có hoa và trái. Và nếu như cái bộ phận quang hợp này mà nó bị sâu bệnh hay là bị côn trùng hút chích thì nó không thể nào làm tốt nhiệm vụ của nó. Để trồng được một cái vườn cây với đầy đủ các loại rau củ quả như vậy thì cái việc đầu tiên mọi người cần làm đó là mọi người cần quản lý bệnh từ gốc lên tới ngọn, đặc biệt là quản lý cái bệnh mà thường gặp trên cái loại cây mình đang trồng. Ngoài bệnh ra thì mọi người cần quản lý cái nhóm côn trùng hút chích trực tiếp lên bộ lá, nguy hiểm nhất vẫn là con bọ trĩ. Mình muốn cho cây ra được nhiều hoa, đậu được nhiều trái thì trước tiên mình phải bảo vệ cho cái bộ lá nó không bị côn trùng hút chích. Cái bộ lá nó xanh dày chắc khỏe, nó mướt, không bị sâu bệnh cắn phá thì chắc chắn cây đó sẽ ra nhiều hoa và đậu được nhiều trái. Và ngược lại, nếu như mọi người không phòng sâu bệnh thường xuyên, mọi người để cho cái bộ lá nó còi cọc, lá đổi màu biến dạng rồi co rút rồi sâu bệnh cắn phá te tua thì cái cây đó không bao giờ nó ra được nhiều hoa và nó không đậu quả theo ý mình mong muốn được nha mọi người. Với những cái vườn mà trồng liên tiếp từ vụ này sang vụ khác, trồng kiểu gối đầu không có cho nghỉ ngơi, lúc nào cũng có rau củ quả ăn. Như cái vườn nhà mình nè, trồng quanh năm luôn, hết cà rồi tới dưa, bầu, bí, mướp, khổ qua, ớt, nói chung là lúc nào cũng trồng cây hết. Với những cái vườn mà trồng cây liên tục, trồng với cái mật độ dày như vậy thì phải có cách quản lý con bọ trĩ thì mới trồng được nha mọi người. Trước khi mình chia sẻ mọi người cách diệt con bọ trĩ trong vườn nhà mình thì mình cũng xin nói sâu hơn về cách hoạt động của con bọ trĩ, để khi mọi người gặp con bọ trĩ này trong vườn nhà mình thì mọi người có cách xử lý thật là hiệu quả nha. Con bọ trĩ nó rất là nhỏ, mắt thường mình khó nhìn thấy nó lắm, chiều dài của nó có tầm 1 mm thôi. Và con bọ trĩ này nó ẩn nấp rất là kỹ, nó thường ẩn trốn trong ngọn non và mặt lá dưới. Cho nên khi chia sẻ mọi người cách phun thuốc để diệt bọ trĩ thì mình hay nói mọi người tập trung vào ngọn non và mặt lá dưới là vậy đó. Và cái vòng đời của bọ trĩ là tầm 11 đến 16 ngày. Trong khoảng thời gian đó thì con bọ trĩ đã sinh sôi nảy nở thêm một lứa mới nữa rồi. Con bọ trĩ non khi nó còn nhỏ thì nó có màu vàng nhạt, và đến cái giai đoạn trưởng thành thì nó sẽ chuyển sang màu đen và nó có cánh, nó biết bay. Vì nó biết bay cho nên khi phun thuốc mọi người phải phun hết vườn. Nếu như mọi người chỉ phun tại chỗ cái cây đang bị bọ trĩ hút chích thôi đó thì sẽ không có hiệu quả. Và con bọ trĩ nó phản xạ rất là nhanh, khi mình phun thuốc trên cây này thì nó sẽ bay sang cây khác và nó sẽ ẩn nấp ở đó. Mình phun thuốc tại chỗ cây đang bị bọ trĩ thì cây đó nó cũng sẽ hết bọ trĩ thôi, nhưng chỉ hết khoảng 1-2 tuần thì nó cũng sẽ bị lại. Cho nên khi mọi người phun thuốc để phòng con bọ trĩ hay là trị con bọ trĩ thì bắt buộc mọi người phải phun thuốc hết vườn thì cái hiệu quả nó mới cao. Thường thì các loại cây rau nó ít bị bọ trĩ lắm, chỉ có 1-2 loại bị thôi. Cho nên khi mình trồng rau thì mình nên trồng một khu riêng, còn khi mình trồng dưa, cà, ớt, những cái cây hay bị bọ trĩ thì mình lại trồng một khu riêng. Để khi mình phun thuốc để phòng bọ trĩ thì những cái loại rau không cần dùng thuốc nó cũng không bị dính thuốc. Một cái lỗi làm cho mọi người không thể nào diệt sạch con bọ trĩ trong vườn được đó là do mọi người dùng thuốc không đúng cách. Để diệt được con bọ trĩ mà mọi người phun thuốc chỉ có một lần rồi thôi, hoặc là mọi người pha không đúng hướng dẫn, pha nó loãng quá đó thì không thể nào diệt được con bọ trĩ nha mọi người. Khi cây nó bị bọ trĩ hay là cây nó bị bệnh thì mọi người cũng phải phun đúng theo liều lượng của nhà sản xuất. Chứ mọi người thích phun bao nhiêu lần là phun, có nhiều người phun một lần là thôi. Mình phun một lần con bọ trĩ nó không chết thì nó sẽ bị kháng thuốc. Và khi con bọ trĩ nó bị kháng thuốc rồi là mình phun thuốc không còn hiệu quả nữa. Có những vườn dưa lớn do không quản lý được con bọ trĩ phải nhổ bỏ hàng trăm, hàng ngàn cây. Cho nên để diệt được con bọ trĩ thì mọi người phun thuốc, mọi người phải phun cho sạch bọ trĩ luôn nha. Chứ mọi người đừng có phun một lần rồi thôi. Con bọ trĩ nó bị kháng thuốc thì nó sẽ trở thành đại dịch. Bọ trĩ mà nó kháng thuốc rồi nó gây hại dữ dội lắm, không có thuốc nào mà chữa kịp đâu mọi người. Ở đây mình có mấy chậu rau muống đang bị bọ trĩ hút chích. Bây giờ mình sẽ quay gần hơn để mọi người nhận biết cái lá cây đang bị bọ trĩ hút chích là như thế nào. Và mình chia sẻ mọi người cách trị con bọ trĩ trên đám rau muống này nghe. Mọi người quan sát thì thấy cái lá rau muống mình nó bị nhăn, nó không có mướt như những cái lá rau muống bình thường. Ban đầu mới bị thì nó chỉ nhăn nhẹ vậy thôi. Vài ngày sau nữa bị nặng hơn thì cái lá nó sẽ co rút và biến dạng y như vậy. Bọ trĩ thì nó thường xuất hiện trên cây ớt nè, dòng họ các loại dưa, cà và bầu bí mướp.
Cho nên khi trồng những loại cây đó thì mọi người chủ động phòng bọ trĩ trước khi con bọ trĩ nó tấn công. Còn cái dây bí này á, lá nó cũng co rút biến dạng nhưng không phải do bọ trĩ mà là do rầy. Mọi người nhìn dưới mặt lá thấy có những cái đốm trắng trắng không? Đó là con rầy mềm đó mọi người. Con rầy và con nhện đỏ thì nó dễ trị lắm, mình phun thuốc một lần là nó chết hết trơn à. Chỉ có con bọ trĩ là nó cứng đầu nhất á mọi người. Rồi vườn mình còn đang bị con bọ xích đây nè mọi người, bọ xích nhiều lắm, ngày nào mình cũng bắt hết trơn á, mà bắt không nổi với nó luôn. Tầm 1 tháng nay vườn mình không có dùng thuốc nên côn trùng hút chích nó về vườn nhà mình nhiều lắm. Vì mình đang trồng dưa lưới, dưa hấu á, dưa đang trong giai đoạn cách ly nên không dùng thuốc được á mọi người. Mình trồng dưa, mình trồng đồng loạt á, nên khi mà cái giai đoạn cách ly á, côn trùng hút chích nó có về nó cắn phá vườn thì mình cũng không có lo nha. Vì cây mình đang trong giai đoạn thu hoạch hết rồi, nó có cắn phá vài ngày cũng không sao. Rồi để phòng và trị con bọ trĩ cũng như là trị tất cả các loại côn trùng hút chích trong vườn thì mình sử dụng đây là thuốc Movento của hãng Bayer. Khi dùng loại thuốc này thì mọi người nhớ dùng đúng hướng dẫn nha, 1 ml thuốc pha với 1 lít nước. Thuốc này mà mọi người pha dư thì nó sẽ có tác dụng ngược lại nha, ngọn dưa lưới mà pha dư thì nó sẽ bị xoăn liền. Khi phun thuốc để phòng và trị bọ trĩ thì mọi người nên phun hết vườn. Lúc phun thì mọi người tập trung vào ngọn non và mặt lá dưới. Với cái thuốc Movento của hãng Bayer này thì nó rất là an toàn cho người dùng và môi trường. Tác dụng của thuốc Movento này là khi mình phun thuốc lên trên lá thì thuốc sẽ lưu dẫn hai chiều và thấm vào trong lá. Cái con côn trùng nó chết là do nó cắn phá cái bộ lá, nó ăn cái bộ lá nó chết, chứ không phải do xông hơi hay là do tiếp xúc với thuốc mà nó chết. Mình nói ví dụ như con kiến vàng nha, con kiến vàng là một cái loại thiên địch rất là lợi hại cho vườn nhà mình, nó có khả năng xua đuổi rất nhiều loại côn trùng hút chích trong vườn. Con kiến vàng thì nó nhạy cảm với thuốc bảo vệ thực vật dữ lắm. Khi mình phun thuốc Movento này cho vườn nhà mình thì con kiến vàng nó không bị ảnh hưởng gì hết. Hãng Bayer này thì nó có nhiều loại thuốc lắm, nhưng mình chỉ dùng của hãng này 2-3 loại thuốc thôi. Trong quá trình sử dụng thuốc và tìm hiểu thì mình thấy thuốc của hãng này họ bảo vệ người sử dụng thuốc, đặc biệt là khi mình dùng thuốc để tưới xuống đất hay là phun lên lá. Khi mình tưới xuống đất thì nó không giết vi sinh vật và trùng đất, còn khi mình phun lên lá thì nó bảo vệ những thiên địch có lợi đang có trong vườn. Sau khi phun thuốc được 2 lần, mỗi lần cách nhau 3 ngày thì cây trong vườn nhà mình đã hết sạch bọ trĩ. Cái dây bí này hôm trước bị rầy mềm, nó bu làm cái lá bị co quắp lại đó mọi người. Sau khi mình phun thuốc được 2 lần thì bây giờ ngọn mới nó ra và không còn bị rầy nữa. Cái đoạn lá non là cái đoạn đó đã được phun thuốc rồi đó mọi người. Còn cái đoạn này là lúc mình chưa phun thuốc nè, mọi người thấy cái lá nó nhỏ xíu không? Mấy cái lá ở đoạn này là hôm trước nó bị con rầy bu nhiều rồi mọi người. Bây giờ nó hết bị rầy bu rồi, nó không còn co quắp nữa, nhưng nó không có to lá ra được nha. Cái lá nào đã bị rồi thì nó bị luôn, chỉ có những cái lá mới ra thì nó mới đẹp được thôi. Còn đây là cái chậu rau muống hôm trước bị bọ trĩ nè mọi người. Mình quay cái lá dưới cho mọi người xem. Đó, cái lá dưới nó bị bọ trĩ nó nhăn lại đó ha. Còn nhìn hướng về phần ngọn là những cái lá mới mà đã được phun thuốc rồi thì nó không còn bị nữa. Sau khi mình phun thuốc được khoảng 2 lần, mỗi lần cách nhau 3 ngày mình thấy cái ngọn mới nó ra, nó không còn bị nữa thì thôi, không cần phải phun thuốc nữa nha mọi người. Mình phun thuốc Movento này để diệt bọ trĩ, nhưng con bọ xích và sâu xanh đang có trên cái bụi rau muống này thì nó cũng bị chết hết luôn nha. Có một chút xíu kinh nghiệm khi mình làm vườn là khi mọi người trồng những cái loại cây họ dưa, họ cà thì mọi người hạn chế trồng hoa hồng. Hoa hồng nó có khả năng dẫn dụ bọ trĩ về vườn rất là nhiều. Nếu như mọi người vẫn thích hoa hồng thì mọi người nên trồng một khu riêng, không nên trồng chung dưa với cà. Và nếu được thì mọi người nên trồng thật nhiều cây gia vị có mùi hương tinh dầu, trồng rải rác khắp vườn luôn. Mùi hương tinh dầu của cây gia vị đó cũng sẽ có tác dụng xua đuổi một số côn trùng gây hại trên vườn. Mùi hương tinh dầu trong cây gia vị thì nó không diệt được côn trùng, nhưng nó sẽ giúp xua đuổi một số côn trùng gây hại. Khi cây gia vị nó tiết ra mùi hương trên lá thì nó cũng giúp xua đuổi một số côn trùng gây hại trên lá. Và khi cây gia vị nó tiết ra mùi hương tinh dầu trong bộ rễ thì nó cũng giúp xua đuổi một số côn trùng gây hại trong đất. Việc phòng bọ trĩ được hiệu quả thì mọi người nên trồng cây đồng loạt. Mình trồng cây đồng loạt thì mình sẽ phun phòng bọ trĩ dễ dàng hơn. Còn mình trồng cây theo kiểu gối đầu lúc nào trong vườn mình cũng có cây đủ thứ giai đoạn hết Cây đang trong giai đoạn cây con nè, cây trưởng thành, rồi cây đang trong giai đoạn thu hoạch. Nếu trong vườn mình mà trồng cây ăn trái với nhiều giai đoạn như vậy thì rất khó để phòng bọ trĩ. Vì khi cây dưa mà trong giai đoạn cách ly không phun thuốc thì kiểu gì con bọ trĩ nó cũng sẽ tấn công qua những cây dưa nhỏ. Ở đồng bằng sông Cửu Long, những cái nơi mà người ta trồng lúa nhiều để quản lý được sâu bệnh, thường thì người ta sẽ xuống giống đồng loạt. Và khi xuống giống đồng loạt như vậy thì phòng bệnh sẽ phòng cùng lúc. Và đến ngày thu hoạch nếu có khác giống thì nó cũng chỉ chênh lệch nhau vài ngày thôi. Bên này thu hoạch thì côn trùng hút chích nó tấn công qua cái vườn còn lại.
nó tấn công vài ngày vậy thì cũng không ảnh hưởng gì hết nha mọi người. Với những cái vườn nào mà nó ít bọ trĩ thì mọi người trồng theo kiểu gối đầu như vậy cũng được. Còn với những cái vườn nào mà nó hay bị bọ trĩ nhiều quá thì mọi người trồng đồng loạt để dễ quản lý bọ trĩ hơn nha. Mọi người xem video thì hãy ủng hộ mình bằng cách nhấn vô nút thích video này, chia sẻ video và đăng ký kênh ủng hộ mình nha mọi người. Rồi video của mình tới đây cũng dài rồi, mình xin tạm dừng video tại đây. Mình hy vọng là mọi người sẽ thích video hôm nay cũng như là thích cách chia sẻ của mình. Mọi ý kiến đóng góp và thắc mắc thì mọi người hãy để hết dưới phần bình luận, mình sẽ dành thời gian sớm nhất để trả lời. Mình xin cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem hết video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video mới đầy đủ và chi tiết hơn.